Châu Hà Nội và đạo diễn Việt Tú bất ngờ được hòa giải. Ngày 17 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên phúc thẩm vụ án tranh chấp quyền sở hữu trí tuệ giữa công ty Tuần Châu Hà Nội và công ty đầu tư tổng hợp truyền thông công ty đại diện là đạo diễn Việt Tú. Phiên tòa được mở để xem xét kháng cáo của cả hai phía, Tuần Châu Hà Nội và đạo diễn Việt Tú. Trước đó, vào hồi tháng 11 năm 2019, phiên tòa đã phải tạm dừng để làm rõ thêm một số vấn đề. Tại phiên tòa sáng ngày 17 tháng 1, đạo diễn Việt Tú vắng mặt, ủy quyền cho người khác đến dự tòa. Đạo diễn Hoàng Nhật Nam có mặt từ sớm. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm nhận định, việc ông Nam không được tham gia tố tụng ở cấp sơ thẩm với vai trò là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan vì cho rằng không liên quan đến tranh chấp là do nhận thức pháp luật chưa thực sâu sắc. Để giải quyết triệt để vụ án này, cần xác định ông Nam là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan. Do đó, cần chấp nhận đề nghị của ông Nam. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm cho hay, sau bản án sơ thẩm, ông Hoàng Hữu Nhật Nam, tác giả vở Tinh Hoa Bắc Bộ, có đơn gửi tòa án vì cho rằng bản án sơ thẩm tuyên vở diễn thực cảnh Tinh Hoa Bắc Bộ là vở diễn phái sinh của vở diễn ngày xưa nhưng không xác định ông là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đã ảnh hưởng đến quyền lợi của ông. Ông Nam đề nghị được tham gia tố tụng với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan và được đồng ý tham gia tố tụng vụ án ở cấp phúc thẩm. Để giải quyết vụ án, Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã mời các thành viên của Hội đồng thẩm định đến tòa, nhưng do tuổi cao, đường xa, bận nhiều công việc, họ không thể có mặt tại tòa, bất ngờ hòa giải. Về nội dung vụ án, theo Hội đồng xét xử, thời gian đầu, các bên giữ nguyên các kháng cáo và kiến nghị. Ông Nam cho rằng, vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ là vở diễn độc lập. Tại phiên tòa phúc thẩm, các đương sự đã đưa ra những tài liệu liên quan để chứng minh cho các yêu cầu, quan điểm của mình. Quá trình tố tụng, các bên đương sự thể hiện muốn hòa giải để giải quyết vấn đề tranh chấp trong vụ án này và những vấn đề có liên quan. Sau một thời gian, các bên đương sự đã thống nhất được nội dung giải quyết vụ án theo các nội dung thỏa thuận. Cụ thể, công ty có trách nhiệm bàn giao lại quyền sở hữu kịch bản vở diễn ngày xưa cho chủ sở hữu là Tuần Châu Hà Nội. Tuần Châu Hà Nội là chủ sở hữu của kịch bản vở diễn ngày xưa, đạo diễn Việt Tú là tác giả kịch bản vở diễn này. Tuần Châu Hà Nội thanh toán cho công ty phần tiền lãi phát sinh là hơn 660 triệu đồng. Tuần Châu Hà Nội thực hiện việc thanh toán số tiền phát sinh, công ty phải xuất hóa đơn tài chính theo quy định của pháp luật. Thời gian để thực hiện các công việc trên là 1 tháng kể từ khi bản án có hiệu lực pháp luật. Sau khi bản án phúc thẩm có hiệu lực pháp luật, ông Nam cam kết rút đơn khởi kiện đạo diễn Việt Tú trước đó đã gửi Tòa án Nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Ông Việt Tú cam kết rút đơn khởi kiện Tuần Châu Hà Nội đã gửi Tòa án Nhân dân Hà Nội. Ông Tú, ông Nam, công ty Tuần Châu Hà Nội cam kết chấm dứt tất cả các tranh chấp và không tiến hành bất cứ thủ tục khiếu nại, khiếu kiện tại bất cứ cơ quan, tổ chức, tòa án với mọi vấn đề có liên quan tới hai vở diễn ngày xưa và Tinh Hoa Bắc Bộ. Tất cả nội dung nêu trên là quan điểm chính thức của các bên đối với dư luận, truyền thông, báo chí, mạng xã hội. Khi bản án có hiệu lực, các bên cam kết chấm dứt mọi phát ngôn về việc trên các phương tiện truyền thông, báo chí, mạng xã hội có nội dung khác với nội dung như thỏa thuận nêu trên. Mọi trường hợp phát ngôn trái với thỏa thuận đều không có giá trị. Trường hợp xuất hiện thông tin khác nội dung thỏa thuận của các bên không do bất kỳ bên nào cung cấp, các bên sẽ thống nhất phương án giải quyết hợp lý, giải quyết tận gốc vấn đề phát sinh. Trước những nội dung thỏa thuận nêu trên được công bố tại tòa, các luật sư, đương sự thống nhất và không có tranh luận. Hội đồng xét xử nhận định, các đương sự mong muốn hòa giải, xét thỏa thuận của các đương sự là tự nguyện, đúng pháp luật. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm công nhận thỏa thuận của các đương sự. Từ đó, Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định công nhận sự thỏa thuận của các đương sự. Tiến Nguyên.